Chúng ta cùng nhau tìm hiểu về mệnh đề nhé. Mệnh đề có hai dạng, đó là mệnh đề phụ thuộc và mệnh đề độc lập. Mệnh đề độc lập, ví dụ anh yêu em, diễn tả một ý nghĩa hoàn chỉnh nên nó có thể đứng một mình. Và công thức là chủ ngữ cộng động từ cộng tân ngữ. Mệnh đề phụ thuộc, ví dụ bởi vì anh yêu em, nó không thể đứng một mình vì không diễn tả đầy đủ ý nghĩa, nên công thức của nó là liên từ cộng chủ ngữ cộng động từ cộng tân ngữ. Ok, hôm nay đến đây thôi. Clip sau mình sẽ nói thêm về các mệnh đề phụ thuộc nhé. Bye bye. Có 3 loại mệnh đề phụ thuộc. Thứ nhất là mệnh đề phụ thuộc từ ngữ, thứ hai là mệnh đề phụ thuộc danh từ và cuối cùng là mệnh đề phụ thuộc trạng ngữ. Ví dụ về mệnh đề phụ thuộc từ ngữ: công việc mà tôi làm thì giống công việc mà bạn làm. Ở đây mà tôi làm, mà bạn làm chính là mệnh đề phụ thuộc từ ngữ. Tiếng Anh là the work that I did is similar to the work that you did. Ví dụ về mệnh đề phụ thuộc trạng ngữ: tôi đã yêu em khi tôi 19 tuổi. Khi em 19 tuổi là thời điểm thể hiện mệnh đề trạng ngữ. Tiếng Anh là I loved you when I was 19 years old. Ví dụ về mệnh đề phụ thuộc danh từ: tôi biết em đang làm gì thì em đang làm gì thể hiện danh từ I know what you're doing. Mình sẽ hướng dẫn bạn quy tắc nối âm số 1 để giúp chúng ta tăng khả năng nghe nói tốt hơn nhé. Ok, khi mà TD đứng giữa hai phụ âm thì TD đó sẽ bị câm. Ví dụ, bây giờ các bạn thử nghe mình đọc một câu này 3 lần nhé. Wow, the first day of school and you're already behind. Wow, the first day of school and you're already behind. Wow, the first day of school and you're already behind. Bạn nghe được không nhỉ? Ok, đáp án là wow, the first day of school and you're already behind. Trong câu này thì bạn thấy chữ T đứng giữa S và đây là hai phụ âm đúng không? Chính vì thế nên là T sẽ không được đọc. Ngoài ra thì có L đứng trước A nối âm với A và R nối âm với A. Thì cái quy tắc này mình sẽ nói sau nhé. Rồi mình sẽ đọc lại các cụm nối âm nhé. First day, school and you're already. Các bạn nghe lại tốc độ chậm nhé. Wow, the first day of school and you're already behind. Giờ hãy nghe và nhắc lại nhé. Wow, the first day of school and you're already behind. Số 2, phụ âm nối với nguyên âm. Các bạn cùng nghe ví dụ sau nhé. Hold on a second. Can you pick up some milk for us at the store? Hold on a second. Can you pick up some milk for us at the store? Các cụm nối âm lần là Hold on, honor, pick up, for us, a set. Cùng nghe lại và tập nối âm theo các cụm nhé. Hold on a second. Can you pick up some milk for us at the store? Cùng nói to hơn nhé. Hold on a second. Can you pick up some milk for us at the store? Thêm một ví dụ nữa, mình sẽ nói và bạn sẽ nghe xem mình nói gì nhé. She's an old friend of mine. She's an old friend of mine. She's an old friend of mine. Bạn nghe được không? Đáp án là she's an old friend of mine. Chúng ta thấy ngay câu đặt số 2 đã xuất hiện ở đây, đó là She's an old friend of. Và khi đọc chúng ta kết hợp chúng với nhau. She's an old friend of mine. Cùng đọc to hơn nhé. She's an old friend of mine. Quy tắc nối âm số 3. Hai phụ âm giống nhau, đứng cạnh nhau thì ta chỉ đọc một âm, không đọc tách hai âm riêng biệt. Ví dụ this style thì chúng ta chỉ đọc một chữ S thôi. Cùng đọc câu ví dụ sau nhé. I think this song is about the singer's black cat. Đầu tiên thì bạn hãy đọc từng cụm nối âm nhé. This song is about the black cat. This song is about the black cat. Đọc lại lần nữa nhé. I think this song is about the singer's black cat. Tiếp theo bạn sẽ nghe mình nói và đoán xem mình nói gì nhé. You don't need to prove it to them. You don't need to prove it to them. You don't need to prove it to them. Chúng ta cùng xem đáp án nhé. Ở đây có need to thì chúng ta không cần đọc chữ D mà mình đọc luôn là need to đúng không? Tiếp theo là prove it nối âm it to. Không cần đọc chữ T. Đọc các cụm nối âm nhé. Need to, prove it to. Cùng nghe và nhắc lại nhé. You don't need to prove it to them. Một bài tập nho nhỏ, thử nghe câu này và viết ra câu bạn nghe được nhé. How do you know that is your book? Quy tắc nối âm số 4. Khi T và D đứng giữa hai nguyên âm hoặc TD đứng giữa R và một nguyên âm thì TD sẽ đọc thành D giống như tiếng Việt. Ví dụ Daddy. Ở đây hai phụ âm D giống nhau coi như một phụ âm và đứng giữa hai nguyên âm A và I, mình sẽ đọc thành D, Daddy. Tiếp theo là Party. T đứng giữa R và I nên là T đọc thành D và đọc là Party. Ví dụ cái câu nhé. How do you know that is your book? Đây bạn thấy chữ T đứng giữa A và I nên là T đọc thành D, that is. Đây cũng đứng giữa hai nguyên âm nên đọc thành D. How do. Nguyên âm ở đây là phiên âm trong tiếng Anh, các bạn đừng nhìn nhầm sang mặt chữ. How do you know that is your book? Giờ bạn hãy nghe và xem mình đọc câu gì nhé. A lot of girls wouldn't even notice, but I'm not a lot of girls. A lot of girls wouldn't even notice, but I'm not a lot of girls.
A lot of girls wouldn't even notice, but I'm not a lot of girls. Đáp án là a lot of girls wouldn't even notice, but I'm not a lot of girls. Ta có t đứng giữa hai o đọc là lot of, t đứng trước a đọc là wouldn't even, t đứng giữa o và i đọc là notice, t đứng giữa u và i đọc là but I'm, t đứng giữa o và a đọc là not a, t đứng giữa hai o đọc là lot of, not a lot of. Cả câu nhé. A lot of girls wouldn't even notice, but I'm not a lot of girls. Thì câu này nó có khá là nhiều cái âm T đọc thành đờ, mình đọc nhanh quá nên là bạn không nghe rõ đúng không? Mình đọc lại nhá. Đọc chậm này. Đầu tiên mình sẽ đọc cái cụm mình phát hiện ra là T biến thành D. Ở đây T đứng giữa hai nguyên âm đúng không? Đọc thành đờ này. Chữ tờ này cũng đứng giữa hai nguyên âm. À không, chữ tờ này đứng trước E nên nó đọc thành chi luôn. Đúng không? Nối âm thời Steven. Notice đúng không ạ? Hay là but I'm. But nối âm với chữ T nối âm với I, chữ T biến thành đờ nên đọc là but I. Not này cũng tương tự. Not chữ T nối âm với A, chữ T đọc thành đờ bởi vì đứng giữa hai nguyên âm nó đọc là not a, lot of, được chưa? Vậy thì đầu tiên mình đọc cụm này, a lot of, tiếp wouldn't even, tiếp là notice, but I'm not a lot of. Rồi bắt đầu đọc cái cụm này, a lot of girls wouldn't even notice, but I'm not a lot of girls. A lot of girls wouldn't even notice, but I'm not a lot of girls. Okay? Quy tắc nối âm số 5. Khi các cặp phụ âm TD, TP, KG mà đứng trước một phụ âm thì các cặp phụ âm đó chúng ta sẽ không đọc và bị chặn. Giờ bạn hãy thử nghe và đoán xem mình nói câu gì nhé. We allowed them to jump to the front of the line. We allowed them to jump to the front of the line. Đáp án là We allowed them to jump to the front of the line. D đứng trước thờ đúng nên D bị chặn. P đứng trước T, P bị chặn. Và T nối âm với O thành fronter. Cùng nghe và đọc lại theo mình nhé. We allowed them to jump to the front of the line. Nghe một câu dài hơn nhé. I just don't want my kids to make the same bad mistakes I made. I just don't want my kids to make the same bad mistakes I made. I just don't want my kids to make the same bad mistakes I made. nói là I just don't want my kids to make the same bad mistakes I made. cùng nghe và đọc lại theo mình nhé. I just don't want my kids to make the same bad mistakes I made. Phụ âm nào bị chặn nhỉ? Hãy bình luận dưới phần comment nhé. Quy tắc nối âm số 6. Khi TN đứng cạnh nhau thì T câm, còn N đọc bình thường. Ví dụ nhé. Tell me how far you've gotten. Tell me how far you've gotten. Ở đây T đứng cạnh N nên là T câm, nên chúng ta đọc là gotten. Gotten. Giờ hãy nghe và đoán xem mình nói câu gì nhé. That's not important right now. That's not important right now. That's not important right now. Đáp án là That's not important right now. Bạn thấy ở đây chữ T đứng giữa hai nguyên âm nên chính vì thế T đọc thành D và mình đọc là not important. Mình nối âm not important. Còn với từ important thì mình thấy chữ TN đứng cạnh nhau đúng không? Thế thì chúng ta sẽ đọc một chữ N thôi, còn chữ T câm mình đọc là important. Important. Ngoài ra thì right có chữ T đứng trước now nên là T bị chặn, mình chỉ đọc được là right now. Rồi cùng đọc lại với tốc độ chậm nhé. That's not important right now. That's not important right now. Quy tắc nối âm số 7. Khi NZ, S cộng với thờ thì chúng ta có thể nuốt âm thờ. Ví dụ is that. Ở đây chữ thờ đã bị nuốt bởi vì S đứng trước thờ. Theo in there thì thờ cũng bị nuốt bởi vì N đứng trước thờ. Giờ hãy nghe và đoán nhé. Yes, I guess that works for me. Yes, I guess that works for me. Yes, I guess that works for me. Đáp án là Yes, I guess that works for me. S đứng trước thờ nên là thờ sẽ bị câm. T đứng trước W nên là T bị chặn. Vì vậy mình đọc lại that works. That works. Chúng ta đọc các cụm nối âm trước nhé. Guess that works. Guess that works. Rồi cùng đọc lại nha. Yes, I guess that works for me. Yes, I guess that works for me. Quy tắc nối âm số 8. Khi NT đứng giữa hai nguyên âm thì T sẽ bị câm. Ví dụ international. Các bạn thấy ở đây NT đứng giữa I và E nên chính vì thế T câm, chúng ta đọc là international. Giờ hãy nghe và đoán xem mình nói câu gì nhé. How on earth can you get to the international airport in an hour? How on earth can you get to the international airport in an hour? How on earth can you get to the international airport in an hour? Đáp án là how on earth can you get to the international airport in an hour. On nối âm với earth thành honest. Get to international. In an hour thì nối âm chữ L nối âm với A thành
international airport. Chúng ta cùng đọc các cụm nối âm nhé. On earth, get to international airport in an hour. Giờ hãy cùng nghe và nhắc lại theo mình nhé. How on earth can you get to the international airport in an hour? Quy tắc nối âm số 9. Các âm không nhấn trọng âm trong một từ nhiều âm tiết đọc là hoặc Ví dụ about. Giờ hãy nghe xem mình nói câu gì nhé. What is your opinion about this latest rumor? What is your opinion about this latest rumor? What is your opinion about this latest rumor? Đáp án là What is your opinion about this latest rumor? What nối âm với is thành what is. What is your opinion? Chữ O trong opinion đọc thành vì nó là âm không nhấn. Chữ N nối âm với about thành your opinion about. Cùng đọc các cụm nối âm trước nhé. What is your opinion about? Giờ hãy đọc chậm. What is your opinion about this latest rumor? Giờ nghe và đọc lại theo mình tốc độ nhanh hơn nhé. What is your opinion about this latest rumor? Quy tắc số 10. Không nhấn trọng âm vào các từ đóng vai trò chức năng trong câu. Cụ thể là đại từ I, you, him, vân vân. Từ hạn định an, any, the, some, vân vân. Từ bổ trợ I'm, is, will, can, vân vân. Giới từ in, on, at, vân vân. Ví dụ him ta đọc là him, her đọc là for đọc là for, to đọc là to, when đọc là when. Giờ hãy nghe xem mình đọc câu gì nhé. Why are you guys yelling at us when we are way upstairs? Why are you guys yelling at us when we are way upstairs? Why are you guys yelling at us when we are way upstairs? Đáp án là Why are you guys yelling at us when we are way upstairs? Ở đây are you at us when we are đều là những âm không nhấn nên mình đọc là Cùng đọc chậm nhé. Why are you guys yelling at us when we're way upstairs? Các bạn hãy nghe và đoán xem mình nói câu gì nhé. Honey, do you have anything to say to your daughter about her skirt? Honey, do you have anything to say to your daughter about her skirt? Honey, do you have anything to say to your daughter about her skirt? Đáp án là Honey, do you have anything to say to your daughter about her skirt? Have nối âm với anything. To ở đây đọc là your đọc là your. About thì có r nối âm với about thành daughter about. Rồi cùng đọc chậm theo mình nhé. Honey, do you have anything to say to your daughter about her skirt? Giờ đọc nhanh hơn nhé. Honey, do you have anything to say to your daughter about her skirt?